Tiếp tục series build máy cho anh em học sinh sinh viên. Anh em theo tôi đi chợ nhá. Bộ này siêu rẻ luôn. CPU Ryzen 5 5600X chay 2.390.000. Main ASRock B450M HDV 1.440.000. RAM Tim Cook T-Force Delta 8GB bớt 3.200, 590.000 cho một thanh. SSD Western Digital Blue 500GB 990.000. Vega Colorful GeForce RTX 3060 6GB 4.490.000. Tản nhiệt khí CR1000 đen 370.000. Nguồn Sego Step 650W 799.000. Vỏ Keno eSport 529.000. Đã có sẵn fan nên là sẽ tiết kiệm được một khoản. Và đây là bộ PC đã hoàn thành. Nếu mà anh em có nhu cầu build PC thì hãy nhắn tin cho mình nhu cầu cũng như là ngân sách của anh em để nhận của hình tối ưu nhé. Build PC ở mãi tốt đến Sicom.